Hello các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với gia đình Cá Tráp. Mấy bạn nhìn thấy sau lưng mình có gì không? Đây là hoa anh đào còn nở vương vấn ở chỗ mình mấy bạn. Thì mấy bạn xem video của mình thì mấy bạn chắc là cũng sẽ biết cái tháng này là tháng mấy rồi mà ha. Tại hôm nay là mình làm cái video, cái chủ đề nó không có liên quan tới hoa anh đào, nhưng mà mình thấy hoa anh đào nó còn vương vấn một chút á, nên mình định lấy nó làm một cái nền, làm một cái phông để cho mấy bạn coi cho nó đỡ nhàm chán ha mấy bạn. Đây là một cây anh đào nó nở gần hết rồi ha. Mình quay cận cảnh lên cho mấy bạn thấy nè. Hoa anh đào trắng ha. Quay lại cái chủ đề chính của cái video hôm nay thì mình muốn chia sẻ với các bạn cái cách mà để bảo quản mồi tép hoặc là mồi tôm á, để được lâu. Thì đầu tiên để phân biệt có nhiều loại tôm thì mình sẽ dắt mấy bạn vào trong cái tiệm đồ câu ha, cho mấy bạn coi là loại tôm để móc lưỡi và cái loại tôm để dành để trộn vào mồi xả nó khác nhau chỗ nào ha. Rồi mấy bạn theo dõi nha. Rồi hiện tại mình đang đứng ở trong tiệm đồ câu nha mấy bạn. Bây giờ mình sẽ đổi cái tủ bán tôm cho mấy bạn coi nè ha. Đây, Boy Rượu Kiami là tôm luộc ha, 1.550 yên 3 kg. Còn tôm bình thường là 3 kg 1.150 yên. Đây, mấy bạn thấy nhìn cái hình thái của con tôm nó cũng khác ha, hình thái bên ngoài ha. Tôm luộc thì nó cong lại, còn cái tôm bình thường thì nó thẳng ha. Còn đây là loại khác nữa nè. Loại này mình thấy là con rất là đẹp ha, 880 yên 3 kg, 3 kg. Còn loại này là 650 yên xa là 1,5 kg ha. Nó cũng tương đối rẻ nha mấy bạn. 3 kg tôm luộc nó khoảng 200.000 ha, còn 3 kg tôm bình thường nó tầm khoảng 120.000 ha, cũng tương đối rẻ nha mấy bạn, rất là rẻ luôn á. Còn bên đây là tôm móc lưỡi nha mấy bạn. Hộp rẻ nhất là 365 yên, hộp trung bình thì khoảng 410 yên, 590 yên, và hộp mắc nhất nó tới 800 mấy chục yên đừng mấy bạn. Ha, nó mấy con à, nó cũng không có nhiều. Đây mình cho mấy bạn coi tôm móc lưỡi này, nó khác với lại con tôm mồi xả, con tôm đông lạnh bình thường ha. Mấy bạn nhìn này, cái màu của nó trong suốt. Và cái con tôm á, nó còn rất là nguyên vẹn ha, còn đầy đủ đầu giò cổ cánh luôn nha mấy bạn. Và size của nó rất là đẹp ha. Mình sẽ để cận cảnh cho mấy bạn xem chất lượng của hai loại tôm nó khác nhau như thế nào ha. Cái con tôm đục á chính là cái con tôm mà chưa qua sơ chế mấy bạn ha. Còn cái con tôm này á, con tôm trong suốt này đã qua sơ chế ha. Và giá nó cũng khác nhau ha. Một cái là có mấy con là 80.000, còn một cái là 3 kg mà chỉ có 120.000 thôi không. Đó là một sự khác biệt rất là lớn như vậy. Đó. Thì tại sao nó chênh lệch giá như vậy? Là tại vì cái bí quyết bảo quản á mấy bạn. Cái bí quyết mà để người ta làm xong người ta trộn như thế nào để bảo quản. Do đó là có nhiều anh em ở Việt Nam, không những ở Việt Nam, ở Nhật cũng thắc mắc là cái con tôm mà móc lưỡi đó người ta bảo quản bằng cái cách nào mà nó để lâu được như vậy ha. Mà nó cứng, nó không có bị sình, nó không có bị ương lên. Xài cả ngày luôn mà nó vẫn cứng, mà bỏ vô tủ lạnh thì nó không đông đá. Đó, thì mình cũng tìm tòi, mình nghiên cứu. Mình đi câu ISO là câu thường xuyên mấy bạn, nên là nó cũng tốn cái tiền tôm rất là nhiều ha. Nếu mà đi mỗi lần mà mua một hộp tôm 450 yên mà đi câu một lần thì rất là phí. Do đó lúc nào mình cũng mua một bịch tôm 3 kg rồi xong mình dùng tôm đó mình móc lưỡi luôn. Nhưng mà nếu mà gặp cá phá mồi thì dùng những cái con tôm mềm đó các bạn, móc vô cái lưỡi thì nó rất là mau hư ha. Con cá rỉa là ná. Rồi mình câu một thời gian dài á, trong cái khoảng thời gian dài thì con tôm nó sẽ biến đổi màu sắc mấy bạn, nó sẽ chuyển cái đầu của con tôm thành màu đen, nhìn rất là dơ á mấy bạn. Và câu nó cũng không có nhại cá, mình nghĩ không nhại cá, rồi mình móc không được nữa vì nó sình lên, nó ương lên nè. Câu không cần một ngày đâu mấy bạn, chừng khoảng 3 tiếng mà mùa hè là con tôm nó nhụng nó hết, nó chảy nước luôn. Thì mình cũng nghiên cứu các tài liệu ở trên mạng internet đó mấy bạn, ở trên Google hoặc là ở trên YouTube á, chứ không phải là cái này là ai chỉ cho mình ha. Thì muốn biết cái gì đó thì mình chỉ cần lên mạng mình đánh vô cách làm ra con tôm đó thôi. Nhưng mà ở Việt Nam mình thì chưa có cái video nào để hướng dẫn cái cách là chia sẻ cái cách mà để ốp con tôm móc lưỡi hết đó mấy bạn. Cái video này, cái tư liệu và cái kiến thức hoàn toàn là mình cóp nhặt ở trên mạng nha mấy bạn ha. Và nó hiệu quả mình mới chia sẻ lại cho mấy bạn ha. Mình muốn biết gì thì mình chỉ cần đánh bằng tiếng Nhật cái cụm từ đó lên thôi thì nó ra ha. Sau này mấy bạn có muốn biết gì thì mấy bạn cứ comment vào phần bình luận cho mình ha. Rồi mình sẽ xem những cái video mà người Nhật người ta làm ha. Rồi mình dùng những cái kiến thức tiếng Nhật cứ bằng ít ỏi của mình sẽ dịch cái video đó ra rồi mình làm lại. Mình sẽ chia sẻ với các bạn cái cách để ốp con tôm hoặc con tép móc lưỡi làm sao để nó cứng ha, nó đẹp mắt và nó bảo quản được lâu ha, và không bị đông đá. Nó chính xác là nó ít bị đông đá chứ không bị không có ha. Mà mình bảo quản được rất lâu ha mấy bạn. Đi câu về xong bỏ tủ lạnh là lần sau lại lấy đi câu tiếp ha. Cái điều mà những cái con tôm bình thường mà chưa có qua tẩm ốp bằng cái phương thức đặc biệt là nó sẽ không làm được hết mấy bạn. Rồi, để làm được cái điều này thì bây giờ các bạn hãy theo chân mình. Đầu tiên là đi siêu thị để chuẩn bị những cái nguyên liệu ha. Đầu tiên là mình mua một túi tôm ha, size tầm khoảng 2L hoặc L ha.
size bự khi mình tẩm ướp vô nó nhỏ lại là vừa sử dụng ha, nhỏ là teo lại thành M là mình vừa sử dụng mình có thể câu được nhiều loại cá như cá rô đen, rồi cá tráp, rồi những loại cá khác. Nói chung là nó vừa cho mình móc lưới câu ha. Chứ mình mua con tôm mà nhỏ quá thì khi mà mình làm xong đó, nó teo lại nhỏ lắm. Và mấy bạn chuẩn bị cho mình 4 cái nguyên liệu thôi ha. Thứ nhất là đường, thứ hai là bột ngọt, thứ ba là muối, và thứ tư là mirin. Mirin là cái gì? Mirin nó chính là một cái loại rượu ha, rượu của Nhật đó. Một loại rượu mà trong đó cái thành phần rượu nó cũng rất là thấp mấy bạn, nó tầm khoảng 10% thôi ha, và nó có vị ngọt. Đây là một loại rượu dùng trong nấu ăn nha mấy bạn, nên mấy bạn chỉ cần vào siêu thị tìm đúng cái gian hàng có chữ mirin ha. Nó nằm ở cái gian hàng bán đồ gia vị mấy bạn, nước tương, nước mắm, bột ngọt, đường nữa. Thì ở đây có bán rất là nhiều ha, bán giấm nữa đó. Thì mirin nó có hai loại là mirin mặn và mirin ngọt ha mấy bạn. Mấy bạn mua cái loại mirin ngọt cho mình nha. Cái này để chữ hon mirin nè, mirin gốc luôn á. Nguyên liệu này nguyên liệu khó tìm và quan trọng nhất của cái việc làm mồi này nha mấy bạn. Thì cái nguyên liệu này nó gọi là mirin ha. Đây là chữ mi nè, rin ha, viết bằng hiragana ha. Ở bên Việt Nam nếu mấy bạn tìm thử cái chai này mua không có thì bây giờ mình sẽ phân tích cái thành phần ra cho mấy bạn tìm những cái loại rượu tương tự ha. Thì đây là một cái loại rượu dùng ở trong nấu ăn ha. Bình thường mình vẫn nghe người ta nói là rượu này là rượu táo hay rượu gì á, nhưng mà thật ra hồi nãy giờ mình đọc ở trong cái thành phần nó không có chữ nào táo ở trong đó hết các bạn ha. Mình sẽ phân tích cái thành phần này cho mấy bạn coi ha. Trong đây có mochikome. Mochikome là nếp á mấy bạn ha. Tới gạo koji. Gạo koji nó là một cái loại gạo mấy bạn ha, mà cái gạo á, người ta đem đi hấp lên ha, người ta hấp gạo lên rồi người ta bỏ vào trong cái gạo này á một cái loại gọi là lợi khuẩn, thường gọi là vi khuẩn, nhưng mà cái vi khuẩn nó có lợi cho nên người ta gọi là lợi khuẩn, là lợi khuẩn là koji, nó tên là koji, dịch ra tiếng Việt không có mấy bạn ơi. Cho nó lên men đó, rồi phơi khô là thành gạo koji ha. Đại khái nó giống gì trời, giống như có cái men để mình sản xuất rượu á mấy bạn ha, cái mấy cục men á đó, thì đó chính là gạo koji. Rồi kế đến là rượu chưng cắt arukoru, rượu chưng cắt nha mấy bạn, chứ không phải rượu công nghiệp nha, rượu làm từ gạo rồi ha, ra rượu chưng cắt. Nó có ghi rõ ràng cái nồng độ rượu ở trong đây là 12,5 đến 13%, 13 độ. Nó thêm một thành phần ở trong đây nữa là nó có đường ở trong đây nữa ha. Nó có hai loại mirin, là một loại mirin mặn và một loại mirin ngọt. Thì mấy bạn mua cái loại mirin ngọt ha, đừng mua cái loại mirin mặn nha. Mirin ngọt này là làm mồi nó mới, mồi mình mới ngọt ha, cá mới thích ha. Đó, chứ mà mình mua cái loại mặn làm là không được nha. Nên là phải biết đọc nữa ha. Còn có thể mấy bạn dùng Google Google dịch, mấy bạn quét qua cái dòng chữ này, mấy bạn dịch từ tiếng Nhật qua tiếng Việt ha, là tự động nó dịch qua cho bạn một cái văn bản chuẩn ha. Tại vì cái văn bản này là văn bản chuẩn ha, nó sẽ dịch ra qua tiếng Việt chuẩn luôn, rất là dễ đọc dễ hiểu ha. Bây giờ mình sẽ nếm thử cái vị của nó. Cái tay hơi dơ mà nếm đại đi, rượu chắc vi khuẩn chết ha. Lại cái nữa. Rồi, cái vị của nó, vị ngọt thanh, ngọt và ngọt thanh ha, nhưng không phải là nó ngọt ngay giống như đường ha mấy bạn, nó chỉ hơi ngọt ngọt thôi ha, mà ngọt thanh tại vì nó có cái cồn ở trong đó ha, nó có cái cồn trong đây cho nên là cái vị của nó ngọt thanh thanh chứ không phải là ngọt gắt đó. Tại vì độ cồn ở trong đây là 12 đến 13 độ, mấy bạn biết rồi, cồn thì nó có tính chất là nó sẽ bốc hơi ha, nhưng mình rưới lên da mình đó, rồi nó bốc hơi, nó làm mình có cái cảm giác mát ha. Thực ra cái rượu này nó không có ngọt lắm đâu phải mấy bạn, nhưng mà vì nó có cồn đó, lúc mình trét lên cái lưỡi mình thì rượu nó sẽ bốc hơi, nó tạo cho mình cái cảm giác mát, do đó là nó ra cái vị ngọt thanh ha. Thì đường ở trong đây rất là ít, nên mà theo mình nếu mình không kiếm được cái mirin này thì chỉ cần mấy bạn kiếm cái rượu bình thường ha, cái rượu uống của mình ha, rượu gạo nếp hoặc là rượu gạo cũng được, thì cái độ của nó tầm khoảng 10 độ là ok ha. Là mấy bạn làm sao ra rượu tầm 10 độ 12 độ là ok, rồi bỏ vào đó một ít đường đó, thì cái vị nó cũng sẽ tương tự với lại cái chai mirin này ha. Đó, nó không có gì khó hết. Cái thành phần cồn ở trong mirin nó sẽ có công dụng là giữ cho con tôm mình nó không có bị biến đổi phẩm chất các mấy bạn, nó không có bị sình hoặc là bị ương lên, và nó giữ cái độ trong suốt cũng như là nó tạo cái độ cứng cho con tôm của mình ha. Rồi đường nó sẽ có cái tính năng là nó giữ nguyên cái màu sắc con tôm gốc cho mình ha. Con tôm ban đầu như thế nào thì mình ướp đường vô, thì mình để ngoài nắng một thời gian, mình sử dụng, mình móc lưỡi mình mở ra tiếp xúc với không khí ở ngoài nắng thì nó vẫn không có biến đổi cái màu sắc của cái con tôm của mình ha. Và muối thì nó cũng có cái công dụng là nó bảo quản cái con tôm này ha,
bình thường á người ta làm mắm đâu mấy bạn, người ta hay dùng muối để bảo quản thì mấy bạn biết rồi, muối này nó sẽ giữ cho cái con tôm con mắm của mình nó có cái thời gian sử dụng nó lâu hơn ha, và cái màu sắc đầu nó cũng ít có thay đổi ha. Rồi bột ngọt á thì nó sẽ có cái công dụng là nó giữ được cái hương vị của cái con tôm đó, nó giữ được cái hương vị, cũng như con tôm nó có mùi tôm thì bỏ bột ngọt vô sẽ giữ được cái mùi tôm nó ở trong con tôm ha. Mình sẽ lựa những cái con tôm bự ra, rồi mình lấy những con tôm bự ha, những con tôm đầy đủ tay chân đầu cổ đầu đuôi rồi ha. Còn những cái con tôm mà không có đầy đủ mình sẽ để dành để mình làm mùi xả ha. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình lựa ha, những cái con mà đầy đủ đầu giò cổ cánh như thế này ha. Rồi mình sẽ tiến hành mình đổ cái mirin vào, đổ mirin vào trong đây thì mấy bạn chỉ cần đổ ngập tôm ha là ok. Đó mình sẽ đổ vào đây, đổ vào đây. Thằng nhóc mình đang chơi cái bên đó nên nó cứ kêu wow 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 hơi ồn. Đó mình đổ giấm vào ngập này ha. Rồi tầm như đây mình lắc ha, mình hạn chế lấy tay đảo nha mấy bạn. Tại vì mấy bạn lấy tay đảo á thì cái con tôm mình nó sẽ bị bể á, mấy bạn, bị vỡ, bị đứt đầu đứt đuôi rồi ha. Mình đổ cho lắp sắp cho ngập hết con tôm nha mấy bạn ha. Đừng có đảo mạnh ha, đừng lấy đũa đồ đảo ha, làm vỡ con tôm là không có hay nha. Đó mình sẽ đổ mirin cho ngập hết con tôm. Mình sẽ lấy nắp mình đậy lại, mình nắp đậy là ha, rồi mình bỏ vào ngăn mát tủ lạnh. Mình để ở trong ngăn mát tủ lạnh tầm khoảng 3 tiếng đồng hồ nha mấy bạn, rồi mình lấy ra mình sẽ làm công đoạn kế tiếp. Sau khi mình đã ướp tôm á với lại mirin, mình để ở trong tủ lạnh tầm khoảng 3 tiếng đồng hồ thì mình sẽ lấy ra ngoài. Thì lúc đầu mình ướp nó ít nước nha mấy bạn ha. Bây giờ tôm bắt đầu nó ra nước rồi, tại vì tôm nó là một loài hải sản nó ngậm nước đó mấy bạn. Mình bỏ ở trong đó ha thì con tôm nó sẽ nhả nước ra và nó săn lại ha. Thì cái mirin này nó làm cho bảo quản được con tôm ha, nó làm cho không bị sình, không bị ương, với lại làm săn con tôm ha, giữ cái màu sắc đẹp cho nó. Này bây giờ để mình cầm lên thử coi so với ban đầu nó sao. Con tôm nó cũng hơi cứng lại mấy bạn ha, nó cứng lại, nó cứng hơn so với ban đầu. Cứng ấy, ban đầu thì nó mềm mấy bạn, mềm nhũng luôn á. Nói chung là mình chưa có ngâm qua cái mirin á là con tôm nó mềm nhũng luôn, nhưng mà bây giờ là cảm giác mình sờ tay vào mình nghe cứng ha, nó cứng con tôm lên. Thì mình sẽ đổ vào một cái rổ rây ha, cái rổ này hay dùng để rây bột rồi các kiểu làm bếp á. Thì bạn chọn lấy cái rổ rây về để mình lọc cái phần nước này ra ha, phần nước mirin này ra để mình để ráo cái tép này. Đó, nhìn ngon thiệt mấy bạn ơi. Bảo quản á thì nếu mà cái môi trường xung quanh của mình á nó mát ha mấy bạn, nhiệt độ dưới 10 độ á, thì mình có thể để trực tiếp ở ngoài luôn ha để làm ráo nước. Còn cái môi trường mà xung quanh mình á nó nóng á, giống như cái không khí ở bên Việt Nam này ha, thời tiết bên Việt Nam mình nhiệt độ lúc nào cũng 30 mấy độ á, thì những cái lúc mình làm ráo nước vậy mấy bạn nên bỏ vào trong tủ lạnh ha, bỏ vào trong tủ lạnh tầm 30 phút thì nó sẽ ráo nước và cái con tôm mình nó sẽ khô mấy bạn ha. Để nguyên gì không có trùm bọc hết á, để con tôm nó sẽ ráo nước ha. Mình để tầm khoảng 20-30 phút ha là ráo hết nước ha. Dụ cho nó mấy cái rồi cầm nguyên vậy bỏ vào tủ lạnh, rồi một chút nữa mình sẽ lấy ra rồi làm tiếp ha. Để ráo nước tầm khoảng 30 phút thì mình lấy ra thì con tép của mình nó sẽ ráo nha mấy bạn. Ráo lại khô lại ha. Thì bây giờ mình sẽ tiến hành đến cái công đoạn là mình ướp đường cho cái con tôm con tép này ha. Đó, thì bây giờ màu sắc của nó rất là ok rồi mấy bạn ha. Nó trong suốt lên ha. Nó không có đục đục giống như cái hồi mình mới có làm hồi sáng ha. Đó. Nó khô ha. Chắc thịt là nó săn lại ha. Đó thì cái tính năng của cái mirin này làm như vậy ha. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình ốp đường cho cái tôm cái tép của mình ha. Rồi mình sẽ trải một lớp đường xuống dưới đáy ha. Thì cái này mình làm mồi ngọt. Cá ở dưới biển nó thích cái vị ngọt, cho đó mình làm cái mồi ngọt sẽ dễ câu được cá hơn. Đường này cái tính năng thứ nhất á thì nó sẽ giữ gìn cái màu sắc cho con tép con tôm của mình nha mấy bạn ha. Nó giữ cái màu này nè cho đến khi là mình câu hết thôi, chứ nó không có đổi chuyển sang màu khác ha. Và cái thứ hai nữa sẽ làm cho con tôm của mình ha nó săn chắc lại, và có một lớp đường bảo vệ ở bên ngoài thì cái con tôm mình nó sẽ không có bị khô eo luôn ha. Đó thì mình sẽ trải một lớp đường mỏng ở dưới tôm nha, không có cần trải nhiều đâu nha mấy bạn. Trải nhiều một lát nữa là nó dư đường là cũng không tốt ha. Đó, lớp đường vậy rồi mình bỏ tôm lên trên. Trải lớp mỏng thôi nha, không cần trải lớp dày đâu. Trải tôm lên.
Mình làm cái này cũng không nhiều đâu các bạn ơi, tầm khoảng trăm mấy chục gram ha, 200 gram tôm mà chứ không có nhiều. Mình lựa những con ngon thôi. Đó, rồi mình lại rắc lên trên một ít nữa rồi mình mới làm lớp kế tiếp ha, để cho nó thấm đều. Có nhiều người ta ốp đường nhiều lắm, còn mình không có ốp nhiều ha, ốp nhiều phí đường. Làm lớp đường trên thì bây giờ mình sẽ đổ hết cái tôm vào trong cái hộp này. Ốp nhiều quá là cái tiền mồi này mắc hơn cái tiền mồi đi mua á. Đánh trên lớp đường này ha. Mấy anh Nhật thì mấy anh có điều kiện, mấy anh ốp nhiều đường lắm, còn mình là ốp vừa vừa thôi nha. Đó, nhiêu đó đường là được rồi. Đây nắp lên, lắc lên nha mấy bạn, lắc đều đường lên nha, đừng có lấy tay đảo nha. Đó, bên này nắp lại mình lắc nha nè. Đó, thì đường nó sẽ thấm đều xuống dưới nó. Chứ mấy bạn lấy đồ mấy bạn đảo là con tôm mình sẽ bị bể, bị nát ha. Nhưng mà nói chung là sau mà khi mình ngâm qua mirin rồi mấy bạn, thì con tôm sẽ săn lại ha, nó chắc thịt lắm. Để cho cái đường nó thấm vào bên trong con tôm hẳn đó mấy bạn, thì mình mất cái khoảng thời gian khoảng chừng 20 tiếng ha. Thì ngày hôm sau mình sẽ lấy cái này ra rồi bắt đầu mình sẽ thực hiện cái công đoạn kế tiếp ha. Rồi sau khi mình ốp đường mình để trong cái ngăn mát tủ lạnh tầm khoảng 1 ngày 1 đêm mấy bạn, thì nó sẽ được như vậy. Đây là mồi câu mình đã gần như là hoàn thành rồi mấy bạn ha. Tôm tép ốp đến đây là gần như là cái công đoạn này là gần như hoàn thành này. Đây, con mồi bây giờ nó rất là cứng ha, nó săn chắc nè, bạn nhìn nè. Để gần lên cho mấy bạn nhìn nè, cầm nè. Con tép bình thường mà con tôm bình thường mấy bạn cầm cái đuôi nó là nó cong xuống liền phải không? Cái hồi đầu đó chưa. Còn giờ mấy bạn nhìn ha, nó trong lên ha. Nè, nhìn nó gần như là trong suốt ha. Nó rất là cứng. Đó. Thì câu như vậy sẽ khó bị mấy con cá nhỏ phá mồi lắm mấy bạn ha. Mồi của mình cứng. Rồi cái công việc của mình bây giờ là làm sao để cho cái hương vị, cái mùi của cái con tôm này nó không có bị thay đổi ha, nó ngon thêm để cho dễ dụ cá đến hơn. Thì đầu tiên là mấy bạn phải tách cái phần đường với lại cái phần nước rồi, với lại cái phần mirin nó còn sót lại, nó dư thừa ở dưới cái đáy của cái hộp nè. Thì để tách ra thì mấy bạn dùng cái giấy này là giấy hút dầu, giấy dùng ở nhà bếp á mấy bạn. Ở Nhật thì hay có giấy này ha, làm nhà bếp thì thường có giấy này, nhưng mà mình không biết ở Việt Nam tìm mua ở đâu. Mình nghĩ là bây giờ ở trong các siêu thị cũng có rồi ha. Thì mình sẽ trải lớp giấy ở dưới đây ha, rồi mình đổ tôm lên cho hút nước, hút hết cái nước đường á mấy bạn, với nước mirin còn thừa lại á. Đường nó còn đọng ở dưới đáy của cái hộp nè. Bởi vậy cái lý do sao mình nói bỏ ít đường là vậy ha. Bỏ nhiều quá phí. Này y chang tắt muối đường luôn. Nhìn rất là kích thích. Mình cho nó nằm đều ra vậy nè. Nằm thành một lớp thôi ha. Này mình đang lấy tấm thớt, mình để lên. Rồi mình sẽ trải lên đây một lớp nữa. Đó. Trải thêm một lớp nữa. Nói chung là làm cái này cũng mất nhiều công phu lắm mấy bạn. Nhưng mà giá của mình sau khi mà mình làm mồi xong á, thì nó vẫn rẻ hơn là mấy bạn đi ra tiệm mà mấy bạn để được rất là lâu ha. Cam đoan với mấy bạn là để được rất là lâu, chắc chắn luôn. Mấy bạn sau khi mà mình tẩm ướp rồi á, mình so sánh lại với cái con mồi ban đầu thì nó khác nhau hoàn toàn mấy bạn, không có giống gì hết, chất lượng nó thay đổi hoàn toàn. Bạn tưởng tượng như đây là mình làm ra là nó bằng khoảng tầm 4 hoặc 5 hộp mồi ha, 5 hộp mồi ở ngoài tiệm á. Mà mấy bạn thấy cái mồi ở ngoài tiệm nó bán là cái mồi mà nhìn mà đỡ á, là khoảng 400 mấy yên một hộp, nhỏ nhỏ chừng khoảng 20 con móc lưỡi à. Còn cái mồi mà xịn tí nó tới 500 mấy yên lại một hộp. Đó thì mình làm vậy là mình đỡ tốn được biết bao nhiêu tiền luôn, mà mình chủ động nữa, hồi nào cần là có chứ không cần phải chạy đi mua. Rồi bây giờ chắc chắn là nó đã hút hết nước rồi. Hiện tép mình sẽ rất là khô các bạn, nó khô là ha. Đấy, chắc chắn là nó sẽ khô. Đè nhẹ nhẹ thôi, đè mạnh là dẹp lép con tép mình luôn á. Giờ mấy bạn nhìn có giống ngoài tiệm chưa? Có khác gì tép trong cái hộp mà người ta bán ngoài tiệm không? Không có khác cái gì hết đó mấy bạn. Khô queo cứng ngắt luôn đây. Đó, nó khô queo. Rồi công đoạn cuối cùng của mình bây giờ cần phải làm á, đó là ướp bột ngọt nè, với lại muối vào cái mồi này, rồi để dành đi câu thôi, chứ không có gì hết. Tôm này là toàn là tôm mình tuyển chọn, tuyển lựa thôi. Do đó là
Không có con nào mà không có đầu hết, toàn đầu giò cổ cánh đầy đủ. Làm theo mình sẽ dẹp tấm thớt này đi và mình để xuống đây. Rồi bây giờ ốp muối nè ha. Mình sẽ ốp muối vào đây. Muối thì mấy bạn thấy cái muỗng mình nè, mình ốp khoảng chừng 1/2 cái muỗng này thôi ha, không cần nhiều ha. Rắc đều lên. Đó. Đến bột ngọt. Bột ngọt thì mình sẽ ốp tầm 1 muỗng bột ngọt này ha, muỗng đầy ha. Đó. Rắc đều lên. Muối với bột ngọt nó cũng hút cái phần ẩm còn lại ở trong con tôm ha mấy bạn. Đậy nắp lại, lắc đều lên. Giờ này thì tôm nó cứng rồi, mấy bạn cứ lắc thoải mái, không vấn đề hết á. Lắc sao cho bột ngọt với muối nó đều lên là được. Rồi, sau khi lắc đều lên thì mấy bạn sẽ được một cái hộp mồi ngon lành cành đào như thế này. Và cái hộp mồi này thì không sợ nắng gió mưa bão gì hết ha. Mấy bạn có thể sử dụng một ngày dài, rồi mấy bạn đem về mấy bạn cất lại ngược ở trong ngăn đá tủ lạnh, mà mấy bạn không sợ là nó bị biến màu, hoặc là nó bị mềm, bị nhũng, bị ôi, hoặc là bị sình lên đó. Nhưng mà thường á là mình làm như đây rồi bắt đầu mình sẽ chia ra những cái hộp nhỏ ha. Rồi mình mỗi lần đi câu mình lấy vừa một lần đi câu thôi, rồi mình đem ra khỏi ngăn đá tủ lạnh, chứ mình đem đi đem về thì nó cũng phải biến đổi. Mấy bạn nói là bảo quản được lâu, nhưng mà thực sự là nếu mà mấy bạn đem đi đem về tầm khoảng 3-4 lần á thì nó cũng mềm ha, nhưng mà vẫn còn xài được, không có bị, dứt khoát là không có bị bay mùi bị tôm bị ương á. Đó thì mình cũng tìm tòi lắm mới làm ra được cái mồi này mấy bạn ha. Nó cũng không có khó mấy bạn làm đúng các bước giống như mình làm á là nó sẽ ok hết ha. Rồi, đây là những cái kinh nghiệm của mình chia sẻ với các bạn, mình mong là nó giúp ích cho tất cả các bạn. Nếu mấy bạn thấy video của mình có ích, mấy bạn hãy bấm like, mấy bạn đăng ký kênh và để lại bình luận để ủng hộ mình nha. Cảm ơn các bạn, hẹn gặp lại các bạn ở video kế tiếp. Bye bye.